Xin chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn có một ngày tuyệt vời đẹp trời. Hàm Thuận Nam, Bình Thuận là nơi mình sinh ra, một vùng đất đầy nắng và gió với cây trồng chủ lực là cây thanh long, là loại cây trồng lâu năm, độc canh và thị trường tiêu thụ lớn nhất là Trung Quốc. Bên cạnh đó còn canh tác một số loại cây như chuối, dừa, rau màu, cây ăn quả. Tuy nhiên thì những diện tích dành cho canh tác những loại cây này thì không lớn và thường nhỏ lẻ. Giống chuối thường được chọn để canh tác thường là chuối tây Thái Lan vì độ thích nghi, chịu hạn và khả năng sinh trưởng phát triển tốt, giá cả ổn định và được sử dụng nhiều trong những hoạt động cúng kiến, lễ Tết. Đối với những vườn thanh long già kém hiệu quả thì người nông dân họ sẽ trồng xen canh cây dừa vào, và khi mà cây dừa bắt đầu cho lưỡi mèo thì người ta sẽ phá diện tích những cái cây thanh long kém chất lượng và không mang lại giá trị kinh tế nữa. Có 3 giống dừa thường được chọn để canh tác là giống dừa sim xanh lùn, dừa sim Mã Lai và dừa sim lửa Indo, với đặc trưng là màu vàng lửa đẹp mắt. Giống dừa này được chọn để cúng kiến trong những cái dịp lễ Tết. Thời gian bắt đầu cho thu hoạch kể từ lúc trồng là 20 tháng. Nếu bạn chăm sóc tốt, khoảng cách trồng thích hợp nhất là hàng cách hàng 6 m, cây cách cây 8 m, để những cây dừa này khi mà nó lớn nó sẽ không giao rễ và nó sẽ không đụng tán. Cạnh tranh ánh sáng và chất dinh dưỡng, bạn cũng có thể trồng thưa hơn để xen canh một số loại cây trồng ngắn ngày và tùy vào mục đích mà bạn sử dụng. Riêng cái khu vực vườn này thì đây là một người anh của mình, ảnh trồng rất là dày, vì phía trước ảnh có một cái quán cà phê và quán ăn và quán nghỉ, nên khi mà ảnh chọn để trồng cây dừa dày lên một tí thì thứ nhất là ảnh sẽ lấy được cái cảnh quan, thứ hai là những cái bóng mát này thời gian tới khi những cái cây dừa này nó cao, ảnh sẽ mang võng ra đây, ảnh mắc từng cái võng và để cho khách vào á, vừa uống nước, có thể là nước ngọt, nước ảnh tự nấu, nước dừa, và ở dưới những cái bóng mát này sẽ là nơi để nghỉ ngơi của người nông dân và những người khách đi qua đường ở quanh khu vực này. Khi trồng dừa dày như thế này, sản lượng thu hoạch được sẽ giảm đi, nhưng bù lại được bóng mát, mình sẽ thu hút khách và bán những cái sản phẩm dịch vụ khác. Trồng dày hay trồng thưa, xen canh hay độc canh là tùy vào mục đích sử dụng và chuyển đổi cho phù hợp nhất, không có đúng hay sai, miễn là cái kinh tế về tổng thể của bạn, thu nhập nó cao hơn so với cái cách mà bạn trồng thì bạn cứ áp dụng thoải mái và thực tế, cứ đa dạng và sáng tạo lên. Cùng là một giống dừa, một chất đất, một loại nước, nhưng mà tùy vào cái mục đích của bạn, bạn lấy bóng mát hay bạn lấy quả, hay bạn xen canh để lấy sinh thái, hoặc là bạn trồng thưa lên để lấy cảnh quan, hoặc là bạn có thể trồng để tạo bóng mát nuôi gà như thế này. Nên không có đúng hay sai nha, chủ yếu là phù hợp hay không phù hợp với mục đích sử dụng và chuyển đổi kinh tế hay không. Đó là đối với những cái diện tích đất ít. Còn nếu mà đất của bạn nhiều, bạn có thể áp dụng tất cả các mô hình trên cùng một diện tích đất. Bạn có thể làm vườn, trồng độc canh, trồng xen canh, trồng đa canh, luân phiên, rồi trồng lấy bóng mát, rồi trồng lấy cảnh quan, rồi trồng để chăn nuôi. Khi bạn đa dạng về cây trồng, có thể sản lượng trên mỗi loại cây sẽ giảm đi, nhưng xét về tổng thể, gom lại nó sẽ nhiều hơn là bạn trồng độc canh một loại. Công việc của bạn cũng đa dạng hơn, linh hoạt hơn, sáng tạo hơn so với khi mà bạn làm một loại cây. Vì khi mà bạn trồng nhiều loại cây sẽ có nhiều cái cách thức hoạt động, nhiều cách chăm sóc khác nhau, và cái chất dinh dưỡng, nước cũng như những cái tầng ánh sáng nó sẽ khác nhau rất nhiều. Bạn sẽ luôn học hỏi và cập nhật kiến thức liên tục. Cộng thêm là khi mà bạn đa dạng về sinh thái á, trong dài hạn nguồn đất của bạn sẽ càng ngày càng màu mỡ và tốt hơn, vì nó có nhiều loại chất hữu cơ
nhiều loại cây trồng, nhiều xác thực vật và cái số lượng mà vi sinh vật hoạt động trong đất nó sẽ càng ngày nhân rộng hơn, so với mà khi mà bạn trồng độc canh sử dụng phân bón hóa học và thuốc trừ diệt cỏ sâu bệnh nhiều thì sẽ làm cho đất bạn về lâu về dài bị thoái hóa, bạc màu, số lượng vi sinh vật trong đất sẽ giảm đi. Và với cái sự biến đổi khí hậu càng ngày càng khắc nghiệt thì điều đó sẽ dẫn đến một điều là thực phẩm mà được trồng trên những cái loại đất độc canh á, nó sẽ càng ngày càng ít chất dinh dưỡng và ít cái hàm lượng vitamin có trong cái thực phẩm đó đi. Đó là vấn đề của thực phẩm rỗng do canh tác độc canh lâu dài gây ra. Cuối cùng, để có thể phát triển kinh tế ổn định ở nông thôn, bạn cần có một cái bản kế hoạch và hướng đi đúng đắn. Nếu canh tác theo hướng hữu cơ, làm vườn. Chúc tất cả các bạn có những giây phút vui vẻ. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo.